Tôi không đồng ý với phương án này, có quá nhiều lỗ hổng. Tôi nói này, chú ơi, chúng tôi đang họp đấy, mau ra ngoài đi. Chú, trước đây tôi cứ nghĩ công ty gặp vấn đề về vốn, không ngờ rằng hóa ra là người đưa ra quyết định có vấn đề. Ông là một bảo vệ, chưa từng đi học, ông dựa vào đâu mà nghi ngờ chúng tôi? Chú nghe thấy chưa? Đây không phải là nơi chú nên ở lại. Mau ra ngoài đi, chú ơi. Nhà họ Trương chúng tôi kinh doanh qua nhiều đời, còn tôi, Trương Hạo, lại càng từng bước một mới đạt được vị trí ngày hôm nay. Lẽ thưởng nông cạn như vậy, làm sao tôi có thể không hiểu? Chỉ có rủi ro cao mới có thể nhận được lợi nhuận cao. Cứ mãi rụt rè như vậy thì làm sao kiếm được tiền lớn cho công ty? Hành vi hiện tại của cậu rõ ràng là đang lấy tương lai của công ty ra đánh cược. Dự án này cậu đã thực hiện đánh giá thị trường một cách nghiêm túc chưa? Tôi đường đường là một phó tổng giám đốc, khi nào đến lượt chú, một nhân viên bảo vệ, đến đây chất vấn tôi? Trương phó tổng, ngài đừng tức giận, hắn ta chỉ đang nói linh tinh thôi, đừng để ý đến hắn ta. Tôi đã theo Trương phó tổng nhiều năm rồi, tôi tin tầm nhìn của Trương phó tổng sẽ không sai đâu. Hơn nữa, quyết sách của Trương phó tổng, cho dù có xảy ra sai sót, cũng không đến lượt chú lên tiếng. Thế nào? Không ai tin những lời chú nói đâu. Hơn nữa, tôi có thể nói một cách có trách nhiệm rằng, cho dù là nhà đầu tư bí ẩn đó của tập đoàn tài chính Ánh Dương có ở đây, ngài ấy cũng sẽ công nhận quyết sách của tôi. Thôi bỏ đi, trước khi gặp Đình Đình, vẫn chưa cần thiết phải tiết lộ thân phận của tôi. Cái tên Trương Hạo này tuyệt đối không phải là người tốt lành gì, cần phải đề phòng một chút. Được thôi, nếu quý vị đang ngồi đây đều cảm thấy tôi không có tư cách để nói chuyện ở đây, vậy thì gọi Lý Mộng Đình đến đây, chúng ta cùng nhau bàn bạc, thế nào? Hắn ta thật là to gan, dám gọi thẳng tên của Lý tổng. Tôi thấy cái tên bảo vệ này sự nghiệp coi như tới số rồi. Cho dù Lý tổng có đến thì đã sao chứ? Chẳng lẽ chú nghĩ rằng Lý tổng sẽ công nhận những lời nói nực cười này của chú sao? Trừ khi chú là cha ruột của cô ấy thì may ra. Tôi tin rằng Lý tổng của các người sẽ ủng hộ tôi. Chú là cái thá gì? Lý tổng dựa vào cái gì mà phải ủng hộ chú chứ? Chú cũng không tự nhìn lại mình đi, xem chú là cái thá gì. Một tên bảo vệ hôi hám, đối với vận hành kinh doanh hoàn toàn không có nhận thức, còn muốn lấy chút kiến thức nông cạn đó của chú ra mà khoe khoang sao? Thật nực cười. Trương phó tổng, ngài đừng tức giận, với một tên bảo vệ hôi hám như hắn không đáng đâu. Đừng để tức giận làm hại đến sức khỏe. Tôi không muốn nói thêm với hắn bất cứ lời vô nghĩa nào nữa. Lập tức bảo hắn cút đi. Lão già, bây giờ tôi chính thức thông báo cho ông đã bị công ty Tinh Huy của chúng tôi sa thải và vĩnh viễn không tuyển dụng lại, nghe rõ chưa? Cút đi. Trông mặt mà bắt hình rong, tầm nhìn hạn hẹp. Không ngờ công ty của Đình Đình lại bị một đám bất tài như thế này thao túng. Xem ra con đường phải đi còn rất dài. Hãy nhớ kỹ, các người chắc chắn sẽ phải hối hận vì những lời các người đã nói hôm nay. Tôi nói đấy. Lý tổng, cuộc họp cấp cao hôm nay đã xảy ra tình huống bất ngờ, hình như đã bị buộc phải chấm dứt rồi. Cái gì? Một tên bảo vệ gây rối lớn trong cuộc họp. Đi xem thử. Quý vị, chúng ta tiếp tục tiến hành cuộc họp. Lý tổng, ngài đã đến rồi. Tôi nghe nói cuộc họp vừa rồi đã xảy ra chuyện bất ngờ. Chuyện gì vậy? Lý tổng, cuối cùng ngài cũng đến rồi. Lúc chúng tôi đang họp, không biết từ đâu lòi ra một tên bảo vệ hôi hám, vừa mới đến đã nói quyết sách của Trương phó tổng chúng ta có vấn đề, ăn nói lung tung một hồi, làm gián đoạn cả cuộc họp của chúng ta. Bảo vệ nào? Chỉ là một lão già hôi hám 60 tuổi, trông nghèo nàn bần tiện, lại còn đặc biệt tự cho mình là đúng. Nhìn thôi đã thấy khó chịu rồi. Tôi thấy hắn hình như đầu óc có vấn đề. Vậy bây giờ hắn ta đâu rồi? Đã bị tôi đuổi việc ngay tại chỗ rồi. Bây giờ thì đã bị đuổi ra khỏi công ty rồi. Xem ra an ninh của công ty chúng ta vẫn cần phải được tăng cường. Phải rồi,
Lễ ký kết tối nay vô cùng quan trọng, tuyệt đối không được để loại người lộn xộn này chạy vào nữa, nghe rõ chưa? Nghe rõ rồi, Lý Tổng cứ yên tâm, tối nay có tôi giám sát, cho dù là một con ruồi cũng đừng hòng bay vào. Còn nữa, về khoản đầu tư của tập đoàn tài chính Ánh Dương, tôi nghĩ chúng ta vẫn cần phải thận trọng hơn một chút. Vâng, Lý Tổng cứ yên tâm. Bắt đầu họp đi. The film was translated and narrated by M Media. Đại sảnh yến tiệc. Trời ơi, quả không hổ danh là khách sạn trung tâm hàng đầu Giang Thành. Quả nhiên là hoành tráng. Nhìn cái vẻ chưa từng thấy đời của cô kia. Đợi chúng ta nhận được 20 tỷ từ tập đoàn tài chính Ánh Dương xong, việc đi dự những buổi tiệc như thế này chẳng phải là chuyện thường ngày sao? Nhìn, hai vị kia, hai vị đó chính là hai đại phú hào ở Giang Thành, Dương Thiếu và Lưu Thiếu. Ở Giang Thành, họ chính là những ông lớn hàng đầu trong giới kinh doanh. Lát nữa, cô phải thiết lập mối quan hệ tốt với họ. Dương Thiếu, Lưu Thiếu. Lưu Thiếu, Tổng Giám đốc Tập đoàn Lưu Thị. Dương Thiếu, Tổng Giám đốc Tập đoàn Dương Thị. Đây chẳng phải là Trương Phó Tổng của Tinh Huy sao? Tinh Huy bây giờ đã nhận được khoản đầu tư của Ánh Dương. Quả thực có thể nói là ngôi sao đang rất nổi ở Giang Thành. Đúng vậy, tôi đề nghị chúng ta nâng ly chúc mừng Tinh Huy trước, thế nào? Tôi đồng ý. Hai vị đại gia quá khen rồi. Tinh Huy chúng tôi có được thành tựu ngày hôm nay còn phải nhờ rất nhiều vào sự ủng hộ của hai vị đại gia. Đúng là như vậy. Về sau vẫn phải nhờ cậy hai vị giúp đỡ nhiều hơn. Không dám đâu. Nếu hôm nay có thể nhận được sự ưu ái của vị nhân vật lớn kia thì sau này mới là tiền đồ vô hạn. Nghe thấy chưa? Hôm nay nhất định phải bám víu được vị nhân vật lớn bí ẩn này. Trước cửa khách sạn, Was translated and narrated by M Media. nào, nhà đầu tư đến. Đây chắc chắn là nhà đầu tư bí ẩn đó rồi. Nhìn khí thế và cách ăn mặc này, chắc là đúng rồi. Đi, kính một ly, đi thôi. Dương Thiếu, Lưu Thiếu. Hắn ta không phải đâu. Cô làm ăn kiểu gì vậy? Sao lại để hắn ta vào đây? Mau đuổi hắn ta ra ngoài cho tôi. Đứng lại. Chú ơi, chú còn dám đi vào trong sao? Buổi sáng làm bảo vệ ở Tinh Huy đã bị chúng tôi sa thải rồi. Sao vậy? Bây giờ lại chạy đến khách sạn trung tâm, là muốn trả thù chúng tôi sao? Tôi mặc bộ đồ này, tôi không phải đến đây để làm bảo vệ. Tôi đến để tham dự bữa tiệc. Chú thôi đi được chưa? Đừng tưởng chú thuê một bộ Âu phục là có thể mạo danh chủ tịch hội đồng quản trị của Ánh Dương. Đúng là cắm hành vào mũi lợn. Giả làm voi đấy nhỉ? Chú ơi, tôi khuyên chú một câu chân thành. Những người đến dự tiệc hôm nay không ai không phải là danh nhân quyền quý, đều là những nhân vật lớn thực sự. Nếu chú gây rối ở đây thì sẽ không đơn giản chỉ là bị đuổi ra ngoài đâu. Đúng vậy, tối nay tỷ phú giàu nhất thế giới thực sự cũng sẽ có mặt. Nếu chú không muốn mất mặt thì mau cút ra ngoài đi. Tôi đi. Nếu tôi đi rồi, bữa tiệc hôm nay e rằng sẽ không thể tổ chức được nữa. Chú ơi, chú thật sự coi mình là một nhân vật lớn đấy sao? Tôi thấy nếu chú cứ cố chấp ở đây không chịu đi thì bữa tiệc này mới không thể tổ chức được. Không được. Nếu cứ tiếp tục để mặc tên hề này làm loạn, chắc chắn sẽ làm hỏng chuyện tốt của tôi. Phải tìm cách mau chóng đuổi hắn ra ngoài. Nếu không lát nữa Lý Tổng và nhà đầu tư thực sự đến thì sẽ muộn mất. Đúng vậy, tôi đã hứa với Lý Tổng rồi. Tối nay tuyệt đối không thể xảy ra bất kỳ sai sót nào. Ai ngờ vào thời điểm quan trọng này, người này lại chạy đến. Đúng là xui xẻo. Đơn giản thôi. Đối phó với loại rác rưởi hạng thấp này là dễ nhất.
Chú ơi, tôi biết chú đến đây làm gì rồi. Chẳng phải là muốn lấy tiền công buổi sáng sao? Bảo vệ, lương tháng là 4.000 tệ. 100 tệ này chính là tiền công buổi sáng của chú. Cầm lấy rồi mau cút đi. Sao? Trễ ít tiền hả? Tôi cho chú thêm 200 tệ nữa. Nhặt nó lên rồi mau cút đi. Tiểu Trương, cậu luôn nghĩ mọi chuyện quá đơn giản. Tôi không đơn giản như cậu nghĩ đâu. Cái tên bảo vệ thối tha nhà chú cho tiền mà chú cũng không lấy sao? Lễ ký kết. Trương Phó Tổng, anh xem, tên bảo vệ kia đang ngồi ở vị trí của nhà đầu tư. Tôi thấy hắn ta thật sự không biết trời cao đất dày là gì. Tiêu rồi, nếu bị nhà đầu tư nhìn thấy, chúng ta biết giải thích thế nào với Lý Tổng đây. Ngay bây giờ, tôi sẽ đi lấy ra hắn ta. Lão già đáng ghét. Cút xuống cho tôi. Dựa vào cái gì? Dựa vào cái gì hả? Dựa vào việc tôi là Phó Tổng Giám đốc của Tinh Huy. Còn chú chỉ là một tên bảo vệ thối tha không ra gì. Vị trí này cũng không phải là thứ thấp hèn như chú có thể ngồi. Vị trí này chính là dành cho tôi. Tôi có thể ngồi, cậu không thể. Mọi người nghe rõ chưa? Chú ơi, chú có biết mình đang nói gì không? Rốt cuộc chuyện này là sao vậy? Tôi coi như đã hiểu rồi. Đây là có người muốn mạo danh nhà đầu tư của Ánh Dương. Gan của ông quả thật quá lớn rồi đấy. Tôi khuyên ông tốt nhất là ngoan ngoãn đi xuống khỏi đây đi. Tập đoàn Tài chính Ánh Dương là tổ chức tài chính đẳng cấp thế giới đấy. Quyền lực của vị tỷ phú đó là thứ mà chúng ta mãi mãi không thể tưởng tượng nổi đâu. Đúng vậy. Chú muốn mất mạng thì cứ tự mình chịu đi. Còn muốn kéo cả công ty Tinh Huy chúng tôi xuống nước cùng sao? Đắc tội với nhân vật lớn đó, kế hoạch đầu tư của chúng tôi sẽ đổ bể đấy. Lão già, chú mau cút ngay cho tôi. Đừng làm hỏng chuyện tốt của tôi. Đừng làm hỏng kế hoạch của công ty. Nếu không, tôi sẽ không tha cho chú đâu. Người đâu? Mau ném cái tên đáng ghét này ra ngoài cho tôi. Là anh, chàng trai trẻ. Trước khi ra tay hãy nghĩ kỹ hậu quả. Đội trưởng Vương, ngay bây giờ, lập tức hãy đuổi cái tên đáng ghét này ra ngoài cho tôi. Vâng. Đưa đi. Đi. Buông tôi ra. Các người làm gì vậy? Buông tôi ra. Đây là cái gì vậy? Một bức ảnh gia đình sao? Trả lại cho tôi. Chú muốn sao? Được thôi. Vậy thì chú quỳ xuống cầu xin tôi đi. Tôi cảnh cáo cậu, đây là bức ảnh quý giá nhất của tôi. Nếu cậu dám động vào nó, tôi tuyệt đối sẽ không tha cho cậu đâu. Dám uy hiếp tôi sao? Tôi sợ quá cơ. Đừng. Xin lỗi nhé. Tôi xé rách mất rồi. Còn muốn uy hiếp tôi nữa không? Trả lại cho tôi. Muốn sao? Có thể đưa cho chú. Tôi là người rất dễ nói chuyện mà. Hay là chú quỳ xuống sủa như chó, rồi dập đầu với tôi 3 cái thật kêu. Tôi sẽ đưa cho chú. Thế nào? Lúc nãy chẳng phải chú rất kiêu ngạo sao? Sao giờ lại biến thành một con chó mất chủ phải vẫy đuôi rồi? Tôi và cậu không thù không oán. Tại sao lại đối xử với tôi như vậy? Lão già, nói thật cho chú biết, chỉ cần khoản đầu tư tối nay được phân bổ theo ý muốn của tôi sẽ có thể thay thế Lý Mộng Đình để trở thành tổng giám đốc của Tinh Huy. Còn chú phải biến mất. Tôi khinh. Cậu đừng hòng. Chú quá sắc sược, dám bất kính với Trương Phó Tổng. Trương Phó Tổng của chúng tôi rộng lượng, cho chú cơ hội. Chính chú không biết trân trọng, vẫn còn hống hách sao? Kiêu ngạo sao? Đừng cho chú kiêu ngạo này. Các người
Lão già, xem ra tấm ảnh này rất quan trọng với chú nhỉ? Sao thế? Bây giờ đã biết hậu quả khi đối đầu với chúng tôi rồi chứ? Bố ơi, khi nào bố về? Con yêu yên tâm, bố sẽ về sớm thôi. Ở nhà con phải nghe lời mẹ. Biết chưa? Con biết rồi. Bố ơi, bố đừng quên con và mẹ nhé. Yên tâm đi, bố chắc chắn sẽ không quên hai mẹ con đâu. Lại đây. The film was translated and narrated by M Media. Các người là lũ khốn nạn. Tôi tuyệt đối sẽ không tha cho các người. Armani của tôi. Armani tôi mới mua. Ông muốn mất mạng hả? Tôi sẽ giúp ông toại nguyện. Đưa đây. Hôm nay tôi nhất định phải phế ông. Dừng tay. Chào Lý Tổng. Lý Tổng, có biết đây là nơi nào không? Ồn ào huyên náo, ra thể thống gì nữa? Lý Tổng, ngài đến thật đúng lúc. Ở đây có một lão ăn mày đang gây rối. Chúng tôi đang định đuổi ông ta ra ngoài. Gây rối? Chuyện gì vậy? Đúng vậy, Lý Tổng. Chính là tên bảo vệ hôi hám. Sáng nay đã gây rối ở văn phòng. Chúng tôi đang định đuổi ông ta ra ngoài. Vừa hay, tôi muốn xem thử rốt cuộc là ai dám hết lần này đến lần khác gây rối ở tinh huy của tôi. Người này, sao tôi thấy hình như đã gặp ở đâu rồi? Nói đi, ai phái ông đến? Đinh Đinh. Thật sự là con sao, Đinh Đinh? Ông là ai? Là bố đây mà. Bố là bố của con đây mà. Cái gì? Ông ta là bố của Lý Tổng sao? Tôi thấy miệng người này không có lấy một lời thật. Lão già đáng ghét. Ngay cả Lý Tổng của chúng tôi cũng muốn chiếm lợi sao? Chẳng lẽ ông nghĩ Lý Tổng của chúng tôi ngay cả bố ruột mình cũng không nhận ra sao? Đúng thế, Lý Tổng chính là người này. Vừa nãy giả mạo nhà đầu tư, bây giờ lại muốn giả mạo bố của ngài. Ông ta không phải bố tôi. Bố của tôi đã qua đời từ lâu rồi. Sao có thể chứ? Bố vẫn sống khỏe mạnh đây mà. Sao lại qua đời được chứ? Đồ giả mạo nhà ông diễn cũng khá giống đấy. Bố của tôi, khi tôi còn rất nhỏ, đã mất mạng nơi đất khách quê người rồi. Vương Lâm Tô, vợ của Lý Bảo Quốc, số tiền vệ quốc gửi về có thể mua được 2 căn nhà rồi. Chúng ta phải tìm cách chiếm lấy. Lý Bảo Quốc, anh của Lý Vệ Quốc. Chỉ cần khiến bọn họ nghĩ rằng giấy báo chứng tử Vệ Quốc đã mất mạng rồi, số tiền này đương nhiên là của chúng ta rồi. Nhưng lỡ một ngày nào đó Vệ Quốc trở về, cậu ấy đã đi xa nhiều năm như vậy rồi, sao có thể nói về là về được chứ? Hơn nữa, cái đồ ốm yếu đó, cô ta còn sống được mấy ngày chứ? Em dâu vừa nhận được tin Vệ Quốc cậu ấy đã bị sát hại ở nước ngoài. Không thể nào. Anh ấy đã nói rằng anh ấy sẽ trở về. Chị dâu, em cầu xin chị hãy chăm sóc tốt cho Mộng Đình. Yên tâm đi, chúng tôi chắc chắn sẽ coi Đình Đình như con gái ruột mà nuôi dưỡng. Không, đây không phải là sự thật. Họ đang lừa dối con đấy, Đình Đình. Sao vậy?
Ông lại chuyển sang lừa đảo ăn vạ rồi sao? Phạm vi hoạt động của ông rộng quá đấy. Tôi thấy hắn ta chính là biết được Tinh Huy đã nhận được đầu tư, muốn đến chia phần, chỉ là muốn kiếm chút lợi lộc thôi. Tôi biết rồi, loại lừa đảo giang hồ như thế này chỉ thích chọn ra tay với các công ty mới nổi. Đúng vậy, Lý Tổng, vì lợi ích chung, tôi đề nghị đuổi người này ra khỏi bữa tiệc hôm nay. Đình Đình, thật sự là bố đây mà. Bố là bố con còn nhớ hồi con còn nhỏ không? Đủ rồi, tôi đã nói với ông từ trước rồi. Bố của tôi đã qua đời 20 năm trước rồi. Tôi không quan tâm ông là ai hay vì mục đích gì. Bây giờ mời ông rời đi. Lý Tổng, chuyện này còn có thể có mục đích gì nữa chứ? Hoặc là công khai đến để lừa đảo tống tiền, hoặc chính là thế lực thù địch cử gián điệp đến nói rốt cuộc họ đã đưa cho ông bao nhiêu tiền. Tên khốn nạn, cậu mới chính là sâu mọt của Tinh Huy. Ông còn muốn động thủ sao? Ông dám mắng tôi, cậu nhất định sẽ hối hận. Hối hận sao? Tôi hối hận đã không lấy mạng ông sớm hơn. Tôi đã sớm nói với các vị rồi, dịp hôm nay vô cùng quan trọng, không cho phép bất kỳ sai sót nào. Nhất định phải tăng cường an ninh. Vâng, Lý Tổng. Đưa hắn ta ra ngoài cho tôi. Tất cả dừng tay lại. Chuyện này, các người đang làm gì vậy? Là cô Lôi của Ánh Dương. Cô Lôi, tôi là Trương Hạo của công ty Tinh Huy. Đây là một chút chuyện nhỏ của nội bộ công ty chúng tôi. Xin thứ lỗi vì đã để cô thấy cảnh này. Lý tiên sinh, ông không sao chứ? Cái thân già này của tôi vẫn còn khá tốt. Lát nữa đừng tiết lộ thân phận của tôi. Tuân lệnh. Cô Lôi, cô không biết đâu, cái tên đáng ghét này, hắn ta căn bản không phải là người tốt lành gì. Hắn ta hoặc là một kẻ lừa đảo, hành tẩu giang hồ, hoặc là tên gián điệp do công ty đối thủ phái đến. Đúng vậy, chúng tôi đang định tống cổ hắn ra ngoài để không làm trướng mắt cô. Lớn mật, Lý tiên sinh chính là khách quý của tập đoàn tài chính Ánh Dương chúng tôi. Khách quý sao? Cô Lôi, cô không nhầm đấy chứ? Hắn ta nhiều nhất cũng chỉ là một tên bảo vệ thối tha. Hơn nữa, hắn ta còn là người sáng nay vừa bị công ty Tinh Huy chúng tôi sa thải đấy. Dám nói thêm một lời nữa, tôi sẽ phế miệng anh. Không ngờ cách đối đãi khách của Tinh Huy này thật sự khiến tôi mở mang tầm mắt đấy. Tôi xin lỗi, cô Lôi. Những chuyện này tôi đáng lẽ phải giải quyết trước buổi tiệc. Là lỗi của tôi. Mời đi lối này. Bữa chính hôm nay cuối cùng cũng bắt đầu rồi. Kính thưa quý vị, tôi xin tuyên bố lễ ký kết rót vốn chiến lược giữa tập đoàn tài chính Ánh Dương và Tinh Huy sẽ được hoãn lại. Hoãn lại sao? Hoãn lại? Chuyện gì vậy? Cô Lôi, rốt cuộc là có ý gì? Cô Lôi, chúng ta không phải đã thỏa thuận rót vốn 20 tỷ sao? Chuyện này sao có thể nói dừng là dừng chứ? Vấn đề quản lý nội bộ của quý công ty vẫn chưa được giải quyết. Tập đoàn tài chính Ánh Dương sẽ tạm hoãn đầu tư cho đến khi Tinh Huy tiến hành chỉnh đốn, chứng minh bản thân thực sự xứng đáng. Chuyện này Lý tiên sinh, tôi xử lý như thế này, ngài có hài lòng không? Cô làm rất tốt. Tôi cũng đang muốn cho nó một cơ hội để nhìn rõ sự thật. Không ngờ chú này và cô Lôi có mối quan hệ không hề tầm thường. Chẳng lẽ hắn ta là... Không thể nào, vị tỷ phú giàu nhất của Ánh Dương kia, người thần long thấy đầu không thấy đuôi, sao lại có thể dính líu đến một tên bảo vệ chứ? Biết đâu chừng Ánh Dương có điểm yếu gì đó nằm trong tay hắn ta. Cô Lôi, phương án chỉnh đốn của Tinh Huy sẽ do chính tôi chịu trách nhiệm. Cô có thể cho chúng tôi thêm một cơ hội nữa không? Chuyện này phải hỏi nhà đầu tư thực sự của chúng tôi. Nhà đầu tư thực sự chẳng lẽ không phải là cô sao? Cô Lôi, tôi muốn hỏi một chút, cô và tên bảo vệ này rốt cuộc có quan hệ gì? Tôi vừa nói rồi, Lý tiên sinh là khách quý của tập đoàn tài chính Ánh Dương chúng tôi. Khách quý sao? Tôi thấy chuyện này không đơn giản như vậy đâu. E rằng hai người các người có mối quan hệ không đứng đắn nào đó phải không? Câm miệng. Lý tổng, chẳng lẽ cô vẫn chưa hiểu ra sao?
Cô Lôi luôn che chở cho người này. Hơn nữa, hắn ta chỉ là một bảo vệ, dựa vào đâu mà có thể dễ dàng đi vào buổi lễ ký kết của chúng ta? Vấn đề rất đơn giản, hai người này chắc chắn có gian tình. Cái gì vậy trời? Ông chú này có gian tình với cô Lôi, thật hay giả vậy? Nếu đúng là như vậy thì gu thẩm mỹ của cô Lôi cũng quá tệ rồi. Cô Lôi, nếu chỉ vì tình riêng cá nhân mà bỏ lỡ cơ hội hợp tác với Tinh Huy thì điều này có phải hơi quá thiệt thòi không? Nói không sai, loại người như thế này, cô Lôi, sao cô có thể chấp nhận được chứ? Cô dám đánh tôi? Đánh cô là còn nhẹ đấy, kẻ nào còn dám phỉ báng Lý tiên sinh chính là đối đầu với tập đoàn tài chính Ánh Dương của tôi. Còn về phần các người, Trương Hạo, chứng cứ anh biển thủ công quỹ và làm giả hợp đồng đều ở đây, chứng cứ phạm tội. Chu Sở Nhiên, cô nhận hối lộ, đoạn ghi âm tiết lộ bí mật thương mại có cần tôi phát ngay tại chỗ không? Sao có thể? Cô từ khi nào? Tôi đã nói từ lâu rồi, cậu là sâu mọt của Tinh Huy. Lão già đáng ghét, hóa ra là ông. Giúp tôi điều tra thông tin của các quản lý cấp cao công ty Tinh Huy, đặc biệt là một người tên là Trương Hạo. Trương Hạo sao? Vâng, tôi sẽ tra ngay bây giờ. Lý tiên sinh, tôi đã xâm nhập vào mạng nội bộ của công ty Tinh Huy, thấy có vài khoản tiền không rõ nguồn gốc đã chảy vào tài khoản cá nhân của Trương Hạo, rõ ràng là biển thủ công quỹ. Còn người phụ nữ tên Chu Sở Nhiên này bị nghi ngờ nhận hối lộ và tiết lộ bí mật thương mại. Rất tốt, hãy giữ lại bằng chứng. Tôi không ngờ hai người các người lại có thể làm chuyện này sau lưng tôi. Lý tổng, tôi chỉ là nhất thời hồ đồ. Lý tổng, cô đừng nghe lời của hai người ngoài, bọn họ chỉ muốn gây chia rẽ. Bằng chứng rõ ràng, anh còn gì để chối cãi nữa? Tôi chính thức tuyên bố hai người các người bị Tinh Huy sa thải, vĩnh viễn không được tuyển dụng lại. Cô Lý Mộng Đình, tôi đã theo cô nhiều năm như vậy, tôi không có công lao thì cũng có khổ lao chứ. Cô không thể đối xử với tôi như vậy. Đưa bọn họ đi. Bỏ tôi ra, bỏ tôi ra. Cô Lôi, tôi thực sự rất cảm ơn cô. Nếu không nhờ cô, tôi đã luôn bị họ che giấu sự thật. Tuy nhiên, làm sao cô biết được chuyện của họ? Ánh Dương luôn theo dõi những doanh nghiệp mới nổi có tiềm năng. Người cô nên cảm ơn không phải là tôi, mà là một cao nhân khác. Một cao nhân khác sao? Vậy xin làm phiền cô Lôi giới thiệu giúp. Tôi muốn đích thân đến gặp vị cao nhân này để bày tỏ lòng biết ơn. Không cần giới thiệu đâu. Tôi nghĩ hai người có lẽ đã gặp nhau rồi. Chúng tôi đã gặp nhau rồi sao? Người đó chính là Tiểu Lôi. Đi thôi. Vâng, Lý tiên sinh. Tôi mong chờ Tinh Huy sẽ trở nên tốt hơn vào một ngày nào đó. Chúng ta sẽ gặp lại nhau. Chúng ta nhất định sẽ gặp lại nhau. Lý tổng, ngài xem cái này đi. Đây là... Cô nhặt cái này ở đâu vậy? Ngay tại đây. Sao ông ta lại có bức ảnh này? Chẳng lẽ ông ấy thực sự là... Lý tổng, đây là ảnh gia đình của ngài lúc nhỏ. Không thể nào. Rõ ràng bác cả tôi nói bố tôi đã mất mạng rồi mà. Sao lại như thế này? Tôi nghĩ bác cả của ngài có thể đã lừa dối ngài. Ông ta cố tình che giấu sự thật rằng bố ngài vẫn còn sống. Nhưng tại sao bác cả tôi lại làm như vậy? Cái này tôi cũng không biết. Có lẽ ông ta có mục đích thầm kín nào đó. Tôi nhất định phải làm rõ chuyện này. Chuẩn bị xe, về công ty. Lý tổng, cái này là... Đây là di vật của mẹ tôi lúc sinh thời. Tôi chưa từng chạm vào nó. Đây là phiếu chuyển tiền mà bố tôi gửi về năm 2015. Nhưng mà, không phải ngài nói bố ngài đã qua đời 20 năm trước rồi sao?
Thời gian trên phiếu chuyển tiền này rõ ràng là không khớp. Bác cả tôi nói bố tôi ra nước ngoài 3 tháng thì gặp nạn. Nhưng những khoản chuyển tiền này kéo dài dòng dã 10 năm. Khi mẹ tôi bệnh nặng, số tiền này vẫn được chuyển đến liên tục. Nếu bố tôi đã mất mạng, vậy số tiền này là do ai gửi? Lục Lộ, cô mau kiểm tra lịch sử giao dịch trong 10 năm của tài khoản này. Vâng, Lý Tổng. Đã tra ra rồi, Lý Tổng. Ngài xem, tài khoản này trong suốt 20 năm qua, mỗi năm đều chuyển một khoản tiền khổng lồ, và địa chỉ IP của tài khoản nhận tiền hiển thị là ở vùng ngoại ô Giang Thành. Vùng ngoại ô? Đó chẳng phải là nơi bác cả tôi sống sao? Tôi hiểu rồi. Bác cả của ngài vì muốn nuốt trọn số tiền chuyển khoản của bố ngài nên đã làm giả giấy chứng tử của ông ấy. Tại sao họ lại lừa dối tôi? Không được, tôi phải hỏi họ. Bác gái. Lý Mộng Đình. Đình Đình, đã muộn thế này rồi, sao lại nhớ đến bác rồi? Cháu đã thấy tờ giấy chuyển tiền của 20 năm trước. Bố cháu vẫn chưa mất mạng, đúng không? Đình Đình, cháu đang nói linh tinh gì vậy? Giấy chuyển tiền gì cơ? Bác không hiểu. Có cần cháu báo cáo sao kê ngân hàng cho bác không? Vậy nên bao nhiêu năm nay bác vẫn luôn lừa dối cháu đúng không? Cháu đã biết hết rồi sao? Trọn vẹn 10 năm. Các người giống như ma cà rồng, đã vắt kiệt tiền cứu mạng của bố dành cho mẹ cháu. Khi mẹ cháu nằm trên giường bệnh đang vật lộn với sinh tử, thì các người lại dùng số tiền này mua nhà lớn. Hỏng rồi. Bảo Quốc, Đình Đình đã phát hiện ra bí mật của chúng ta rồi. Hoảng loạn gì chứ? Alo. Để tôi nói. Lý Mộng Đình, tôi nói cho cháu biết, tất cả những thứ đó là do hai mẹ con cháu nợ chúng tôi. Năm đó, nếu không phải chúng tôi kiêu mang hai mẹ con góa bộ mồ côi nhà cháu, thì cháu đã đói mất mạng ngoài đường rồi. Các người kiêu mang chúng tôi sao? Bắt chúng tôi ăn đồ thừa, mặc quần áo người khác bỏ đi. Các người còn là con người nữa không? Số tiền đó không phải bố cháu gửi về đâu. Cái tên Đoạn Mạnh đó đã mất mạng ở nước ngoài lâu rồi. Bác nói dối, bố tôi căn bản là chưa mất mạng. Alo, bác nói rõ ràng ra. Alo. Bảo Quốc, Đình Đình đã phát hiện ra giấy chuyển tiền rồi. Chúng ta không thể giấu được nữa. Sợ gì chứ? Chỉ cần chúng ta nhất quyết không thừa nhận, con bé đó có thể làm gì được chúng ta. Nhưng nhỡ đâu nó tìm đến tận nhà thì phải làm sao? Tìm đến tận nhà? Tìm đến tận nhà thì sao chứ? Giấy chứng tử năm đó đã được đóng dấu rồi. Nó có thể tìm ra sơ hở gì? Hơn nữa, tiền đã bị chúng ta tiêu hết rồi. Nó còn đòi lại được sao? Nếu vệ quốc quay về thì phải làm sao đây? Im miệng. Hắn đã ra ngoài hơn 20 năm rồi, làm sao có thể nói về là về được? Ngày mai, nếu Lý Mộng Đình tìm đến tận nhà, tôi sẽ nói rằng cô ta bị điên vì tiền. Cầu bộ hành. Tôi chỉ muốn gặp con gái một lần, nhưng lại nhận được kết quả này. Nếu không phải có người tung tin đồn, tiểu thư nhất định sẽ chấp nhận sự trở về của ngài. Thật không ngờ anh cả và chị dâu lại làm ra chuyện như thế này. Xem ra tôi nên đi một chuyến đến vùng ngoại ô gặp mặt họ rồi. Vâng, tôi sẽ sắp xếp ngay. Không cần. Chuyện gia đình tôi tự giải quyết. Đình Đình đến rồi. Bác trai, bác gái, hai người có thể giải thích về cái này không? Cháu gái, có gì mà phải giải thích chứ? Bố cháu đã mất mạng hơn 20 năm rồi. Cháu cầm một tờ giấy, có thể chứng minh được vấn đề gì? Đây không phải là giấy rách đâu. Đây là bằng chứng bố cháu vẫn còn sống. Vậy nên những năm qua, tiền trong tài khoản của mẹ cháu không phải là tiền trợ cấp tử tuất, mà là bố cháu vẫn luôn chuyển cho bà ấy. Có đúng không? Khi mẹ cháu còn sống, bà ấy là một người điên. Cháu cũng phát điên giống bà ấy sao? Mẹ cháu không phải là người điên, là hai người
đã làm giả giấy chứng tử của bố cháu, sau đó chiếm đoạt tiền chuyển khoản của ông ấy, có đúng không? Giả mạo hay không giả mạo gì chứ, trên giấy chứng tử năm đó đã được đóng dấu đàng hoàng. Hơn nữa, nếu bố cháu còn sống, đã phải trở về từ lâu rồi, sao lại có chuyện 20 năm bạt vô âm tín chứ? Cho dù ông ấy năm đó không mất mạng, thời gian lâu như vậy đã trôi qua, ai biết bây giờ còn sống hay đã mất mạng. Bác khuyên cháu, tốt nhất là đừng ôm ấp những ảo tưởng không thực tế, hãy chấp nhận sự thật đi. Cháu không hề ảo tưởng, hôm qua cháu đã tận mắt nhìn thấy ông ấy. Cháu gặp vệ quốc rồi sao? Cháu gặp ở đâu? Tối qua, tại buổi lễ ký kết ở khách sạn trung tâm. Sao có thể chứ? Người cháu gặp chỉ là người giống người thôi. Trong tay ông ấy có bức ảnh gia đình 3 người chúng cháu. Đó là bức ảnh năm xưa cháu tự tay đưa cho ông ấy. Cháu gái lớn, người cháu gặp có lẽ là kẻ lừa đảo thôi. Đúng vậy, nếu cháu nói giấy chứng tử có thể làm giả, vậy thì ảnh càng dễ làm giả hơn. Cháu đã gặp phải kẻ lừa đảo rồi. Không sai, giấy chứng tử và ảnh đều có thể là giả. Nhưng tôi đã kiểm tra hồ sơ chuyển khoản của tài khoản này, mỗi khoản tiền đều thực sự được chuyển vào tài khoản của hai người. Sao hai người có thể chiếm đoạt riêng tiền cứu mạng của mẹ cháu? Sao hai người có thể trơ mắt ra nhìn mẹ cháu mất mạng vì bệnh tật? Chúng ta không phải là người thân sao? Người thân? Năm đó bố cháu khi bỏ rơi mẹ con cháu, sao không nghĩ rằng mẹ con cháu là người thân của ông ấy? Số tiền này là thứ chúng tôi xứng đáng được nhận. Nếu không có chúng tôi, cháu đã đói mất mạng từ lâu rồi. Tôi, Lý Vệ Quốc, chưa từng bỏ rơi người thân của mình. Vệ Quốc? Không thể nào. Anh cả, chị dâu, lâu rồi không gặp. Vệ Quốc, cuối cùng em cũng về rồi. Chúng tôi nhớ em lắm đấy. Em nói xem, em không về nhà bao nhiêu năm nay, chúng tôi cứ nghĩ em không về được nữa, nên mới làm giả giấy chứng tử của tôi, cướp tiền của tôi gửi về. Ngay cả tiền cứu mạng của vợ con tôi, các người cũng không tha sao? Hiểu lầm. Tất cả chỉ là hiểu lầm thôi. Đúng vậy, anh cả của em và chị làm sao có thể làm những chuyện thất đức như thế chứ? Đừng có giả vờ ở đây. Tôi đã nghe rõ ràng ở ngoài cửa. Tôi tin Đình Đình, con bé sẽ không nói dối đâu. Đúng vậy, tôi cũng có thể làm chứng cho Lý Tổng. Những bằng chứng này đều là thật và có hiệu lực. Vệ Quốc, chúng tôi sai rồi. Tất cả là ý của anh ấy, không liên quan đến tôi. Im miệng, cái bà này. Đến lúc quan trọng thì chỉ biết bán đứng tôi. Em trai, em đừng có giả vờ làm thánh nhân ở đây. Năm đó đi một cái là 20 năm. Bây giờ, lấy tư cách gì mà quay về chỉ tay 5 ngón với tôi? Chỉ dựa vào việc tôi là chồng của Tiểu Yến, là bố của Đình Đình. Tôi nợ họ, tôi sẽ đền bù gấp bội. Còn các người đã nuốt vào bằng cách nào thì phải nhả ra cho tôi bằng cách đó. Muộn rồi, số tiền đó chúng tôi đã tiêu hết rồi. Cậu có thể làm gì được tôi? Đúng vậy. Lý Bảo Quốc, Vương Lâm Tô có ở đây không? Đồng chí cảnh sát, chính là hai người này. Chúng tôi nhận được tố cáo các người bị nghi ngờ làm giả công văn và chiếm đoạt tài sản, bằng chứng rõ ràng. Mời đi cùng chúng tôi một chuyến. Vệ Quốc, chúng ta đều là người một nhà, cậu đừng tuyệt tình như vậy chứ. Vệ Quốc, khi các người tham lam lấy đi tiền cứu mạng của vợ con tôi, sao không nghĩ đến việc là người một nhà? Hãy cảm ơn đây là xã hội pháp trị đi. Dẫn đi, đi. Đừng nghĩ rằng mày đã thắng. Mày chẳng qua chỉ là một tên khốn bỏ vợ, bỏ con. Đồng chí cảnh sát, bằng chứng ở chỗ tôi. Tấm ảnh này là của ngài sao? Tấm ảnh này là khi bố rời xa mẹ con. Tự tay con đưa cho bố. Lúc đó con nói với bố, bảo bố đừng quên hai người. Bố không quên. Bố luôn mang nó bên mình mọi lúc. Mỗi khi bố nhớ hai người, bố đều lấy nó ra xem. Vậy bấy nhiêu năm nay bố đã đi đâu? Tại sao bây giờ bố mới quay về? Bố có biết mẹ vẫn luôn chờ bố không? Bố chỉ muốn mang lại cho hai người một cuộc sống tốt hơn. Nhưng bác cả của con mỗi lần đều nói với bố, hai người sống rất tốt, rất ổn. Nếu bố biết sớm điều này, bố thằng nghèo cả đời. Đủ rồi. Bố không nghĩ rằng những điều bố nói bây giờ đã quá muộn rồi sao?
Bố có biết 20 năm qua mẹ con đã sống như thế nào không? Mẹ, trước khi bà ấy mất, trước khi bà ấy qua đời, vẫn còn gọi tên bố. Bố có biết lúc đó bà ấy đã tuyệt vọng đến mức nào? Và con đã bất lực ra sao không? Bố biết bây giờ bố nói gì cũng đã muộn rồi. Bố sai rồi. Bố hy vọng con có thể cho bố thêm một cơ hội nữa, để bố dùng khoảng thời gian còn lại này ở bên cạnh con. Trượt tay rồi, lão Lý, dù sao thì bộ quần áo này của cậu cũng không đáng giá bằng chai rượu này đâu, đừng bận tâm. Dương Phong, cậu cố ý phải không? Tôi, Dương Phong, là loại người như thế sao? Lão Lý, lại đây tôi giúp cậu lau. Không cần, tôi tự lau là được. Nếu bộ quần áo này bị bẩn thì có thể lau sạch được, nhưng nếu lòng người đã bẩn thì không thể lau sạch được đâu. Lão Dương, cậu đừng có bắt nạt lão Lý nữa, cậu ấy cũng không dễ dàng gì. Người đàn ông phải dựa vào phụ nữ nói giúp. Dù sao cũng là bạn học cũ mà, sao lại gọi là bắt nạt được chứ? Dương Tổng cũng không cố ý đâu, phải không? Dương Tổng bây giờ làm ăn có thể nói là đang lên như diều gặp gió. Muốn tài nguyên có tài nguyên, muốn quan hệ là có quan hệ. Con trai lại là một trong những thanh niên tài tuấn xuất sắc nhất ở Giang Thành. Nghe nói Dương thiếu gia hiện đang hợp tác với tập đoàn tài chính Ánh Dương. Đúng vậy, sắp sửa ký một hợp đồng trị giá hàng chục tỷ, hợp tác với Ánh Dương. Sao tôi chưa từng nghe nói nhỉ? Đồ nhà quê như cậu thì biết gì chứ? Tập đoàn tài chính Ánh Dương là tập đoàn siêu tài phiệt hàng đầu toàn cầu. Cậu là bảo vệ thì không liên quan gì đâu. Dương Tổng, hay là cậu sắp xếp cho vệ quốc một công việc đi. Không thành vấn đề. Lý Vệ Quốc, lương tháng hiện tại của cậu là bao nhiêu? Chắc khoảng 3-4 nghìn tệ nhỉ? Nếu cậu đến làm việc tại tập đoàn Dương Thị của chúng tôi sẽ trả cậu 5.000 tệ. Lại còn bao ăn, bao ở nữa. Cậu thấy thế nào? Cảm ơn, không cần đâu. Cậu đừng có cố giữ thể diện rồi tự làm khổ mình nữa. Dương Tổng là nể tình bạn học cũ mới cho cậu cơ hội này. Cậu, thứ nhất là không có thân phận, thứ hai là không có địa vị. Sao lại không thể buông bỏ cái thể diện đáng thương đó của mình chứ? Lão Lý, tôi thấy lần này họ nói cũng không sai. Nếu thật sự có thể cải thiện cuộc sống của cậu nhún nhường một chút cũng đâu có sao. Tiền Mai, cậu không nhìn ra sao? Những lời họ nói đều là sự quan tâm giả tạo thôi. Tôi nói cho các người biết, hiện tại tôi đang làm việc ở công ty của con gái tôi, còn có thể chăm sóc cuộc sống của con bé. Điều kiện các người đưa ra, dù có tốt đến mấy, tôi cũng không thèm. Gì cơ? Làm việc ở công ty của con gái cậu? Nói tóm lại, chẳng phải vẫn phải dựa vào con cái sao? Cậu chi bằng nghỉ hưu luôn đi, để con gái nuôi. Cứ phải giả vờ tự lực cánh sinh, thật không biết xấu hổ. Tôi căn bản không cần sống nhờ con gái tôi nuôi. Với thực lực của tôi có thể khiến doanh nghiệp của con gái tôi ở Giang Thành trở thành người dẫn đầu. Thực lực? Cậu có cái thực lực gì chứ? Năm đó Tiểu Yến đã chịu bao nhiêu khổ cực với cậu? Phải, là tôi có lỗi với Tiểu Yến. Một câu xin lỗi là xong chuyện sao? Năm đó cậu và Tiểu Yến khi ở bên nhau oai phong biết bao. Nhưng bây giờ thì sao? Vợ qua đời vì bệnh, con gái mở một công ty nhỏ nát. Cậu chẳng qua cũng chỉ là một bảo vệ quen. Đây gọi là quả báo. Lão Dương, tôi khuyên cậu nên giữ mồm giữ miệng một chút. Lão Dương, cậu nói ít thôi. Cậu ấy cũng không dễ dàng gì. Sao? Đã chạm vào nỗi đau của cậu rồi sao? Nếu không phải vì cái thứ vô dụng như cậu, Tiểu Yến có thể mệt mỏi đến qua đời vì bệnh sao? Loại đàn ông như cậu đáng đời làm bảo vệ cả đời. Dương Tổng, cậu không sao chứ? Đồ khốn nhà cậu, dám đánh tôi đánh chính là cậu đấy. Cậu sỉ nhục tôi thì được, nhưng nếu cậu còn dám nói một lời nào về gia đình tôi sẽ khiến cậu hối hận vì đã có cái miệng này. Dương Tổng, cậu không sao chứ? Cậu chán sống. Dương Tổng, gọi điện cho Dương Thiếu, bảo Dương Thiếu đến dạy dỗ hắn. Được, cái đồ bảo vệ thối tha như cậu còn dám dạy dỗ tôi. Hôm nay tôi sẽ khiến cậu bỏ ra ngoài. Được, về phía hợp đồng tôi không có vấn đề gì nữa. Phần còn lại là xem thành ý của các vị. Không thành vấn đề, cô Lôi, dự án giao cho chúng tôi, cô cứ yên tâm tuyệt đối. Đúng rồi, tôi hơi tò mò, vị tiên sinh họ Lý trong buổi tiệc lần trước rốt cuộc có lai lịch gì vậy? Ngài ấy là người mà cả anh và tôi đều không thể đắc tội. Thật sao? Nhưng vẻ ngoài của ngài ấy trông có vẻ ngài ấy chỉ cần phất tay là có thể tùy tiện mua lại cả Giang Thành. Vì vậy tốt nhất đừng mạo phạm ngài ấy, hiểu không? Đã hiểu. Xin lỗi, cô Lôi, tôi nghe điện thoại một chút. Alo, con trai.
dẫn người đến nhà hàng vườn. Bố con bị người ta đánh rồi. Ai mà to gan vậy? Được, con đến ngay. Lý Vệ Quốc, hôm nay tôi sẽ cho cậu biết Giang Thành rốt cuộc là ai có tiếng nói. Tốt thôi, tôi cũng muốn xem cậu có thể ở Giang Thành gây ra sóng gió lớn đến mức nào. Lý Vệ Quốc hôm nay gặp đại họa rồi. Con trai của Dương Tổng là nhân vật nổi bật hàng đầu ở Giang Thành. Xử lý cái tên vô danh tiểu tốt nhà cậu, chuyện đó chẳng phải là chuyện trong nháy mắt sao? Lão Lý, hay là hôm nay chúng ta tốt nhất là đi trước đi, không cần phải dây dưa với loại người này. Đi cái gì mà đi, cơm còn chưa ăn xong mà. Nào, ngồi đi. Linh Ngọc, cậu có thể đi, nhưng Lý Vệ Quốc nhất định phải quỳ xuống xin lỗi tôi. Nếu không, đừng hòng đứng thẳng mà bước ra khỏi căn phòng này. Đừng như vậy mà, đều là bạn học cả. Kể từ bây giờ, trong căn phòng này không ai được phép rời đi. Con trai, cuối cùng con cũng đến rồi. Bố không sao chứ? Trên người có bị thương không? Không phải trên người bố, mà là mặt bố. Không, là thể diện của nhà họ Dương bị đánh. Bố, con trai bố đến rồi đây. Hôm nay nhất định phải đòi lại công bằng cho bố. Tất cả quý vị đang ngồi đây đều là những nhân vật có máu mặt cả đúng không? Ai mà chẳng biết nhà họ Dương chúng tôi ở Giang Thành là gia tộc hàng đầu. Tôi không tin kẻ nào dám trước mặt bao nhiêu người như vậy động thủ với người nhà họ Dương chúng tôi. Tiểu Dương, thực ra không nghiêm trọng như cháu nghĩ đâu. Chỉ là mấy người bạn học cũ uống quá chén thôi. Ai uống quá chén? Là người này đã dẫm lên mặt Dương Tổng để sỉ nhục. Chú Từ, chú nói cho cháu biết rốt cuộc là ai đã đánh bố cháu. Cháu nhất định sẽ cho hắn một bài học. Lý Vệ Quốc, cậu dám làm mà không dám nhận sao? Bây giờ cậu quỳ xuống dập đầu tạ tội với tôi, rồi liếm sạch đôi giày da của tôi. Có lẽ tôi còn có thể tha cho cậu. Nếu không, tôi sẽ khiến cái lão già như cậu không thể nào sống yên ở toàn bộ Giang Thành. Thôi đi, các người không làm gì được tôi đâu. Nhưng chỉ cần tôi muốn, tập đoàn Dương Thị của các người phá sản trong vòng vài phút. Ông dám trước mặt tôi mà ngang ngược như vậy sao? Người đâu? Phế một chân của hắn cho tôi. Khoan đã. Cậu chắc chắn muốn làm như vậy sao? Lý tiên sinh. Lý tiên sinh ơi, không phải muốn phế chân tôi sao? Tôi phế đi. Tôi không phải là đang đùa với ông sao? Đùa hả? Lúc nãy khi bố cậu bảo tôi quỳ xuống, không giống như đang đùa với tôi chút nào. Xin lỗi, Lý tiên sinh, là bố tôi có mắt không tròng. Cầu xin ngài giơ cao đánh khẽ, tha cho nhà họ Dương chúng tôi lần này. Con trai, con mau đứng dậy. Con điên rồi sao? Hắn ta chỉ là một con chó giữ cửa thôi. Nếu không muốn nhà họ Dương chúng ta phá sản, mau xin lỗi Lý tiên sinh đi. Dựa vào cái gì? Hắn ta là cái thá gì chứ? Ông ấy là khách quý của tập đoàn tài chính Ánh Dương. Ngay cả cô Lôi cũng không dám đắc tội với ông ấy. Bố có biết không, hợp đồng hàng tỷ đồng của nhà họ Dương chúng ta đều nằm trong tay ông ấy. Cái gì? Ông ta, chẳng phải ông ta đang làm bảo vệ ở công ty con gái ông ta sao? Sao có thể như vậy được? Cô Lôi nói thì làm sao có thể là giả được? Cái gì? Sao có thể như vậy được? Vệ Quốc, không, Lý tiên sinh, tôi đã sớm nhận ra anh không phải là người bình thường. Mặc bộ đồng phục này cũng không thể che giấu được khí chất thành công của anh. Dương Phong, sao còn chưa mau xin lỗi? Vệ Quốc, vừa nãy là tôi có mắt không thấy Thái Sơn. Cậu là người rộng lượng, xin hãy tha thứ cho chúng tôi. Vừa nãy cậu nói muốn tôi không thể sống yên ở Giang Thành trừ khi tôi quỳ xuống dập đầu xin lỗi cậu. Bây giờ cậu biết phải làm gì rồi chứ? Vệ Quốc, chúng ta đều là bạn học cũ mà. Cậu sẽ không thực sự bắt tôi phải quỳ xuống trước mặt bạn học chứ? Bây giờ biết thực lực của tôi rồi mới nhớ ra chúng ta là bạn học, phải không? Lúc trước làm gì vậy? Lý tiên sinh, là do bố tôi hồ đồ đã mạo phạm đến ngài. Xin ngài giơ cao đánh khẽ, tha cho bố tôi thay mặt ông ấy tạ tội với ngài. Tôi tạ tội với ngài, tôi xin lỗi. Lão Dương, cậu xem con trai cậu hiểu chuyện biết bao. Còn cậu thì sao? Cậu chỉ là một kẻ bắt nạt kẻ yếu, sợ kẻ mạnh. Năm đó ở trường theo đuổi Tiểu Yến thì bị tôi cướp mất.
cậu liền ôm hận trong lòng. Thật đáng buồn. Nếu một người có lòng dạ hẹp hòi thì việc kinh doanh cũng không thể lớn được. Vậy thì phá sản đi thôi. Vệ quốc, tôi xin lỗi cậu. Cậu hãy nhìn gia đình họ Dương chúng tôi đã phấn đấu mấy chục năm, khó khăn lắm mới leo lên được vị trí này. Xin cậu, hãy cho chúng tôi thêm một cơ hội nữa. Cơ hội là do tôi ban cho sao? Cơ hội phải do bản thân tự giành lấy chứ. Đúng vậy, là tôi không nên chế giễu cậu. Là tôi không nên lôi Tiểu Yến ra nói. Tôi sai rồi, đủ rồi. Nếu biết có ngày hôm nay, hà tất phải làm như vậy lúc trước. Cậu nhìn xem bộ dạng của các người bây giờ, trong mắt chỉ có danh vọng và lợi ích. Còn đâu một chút dáng vẻ bạn học năm xưa nữa. Các bạn học, chúng ta tụ họp lại hôm nay rốt cuộc là để hoài niệm tình bạn học năm xưa, hay là để khoe khoang sự giàu có và ganh đua? Lão Lý, tôi xin lỗi anh. Tôi cũng không ngờ hôm nay lại xảy ra chuyện như thế này. Cô xin lỗi vì chuyện gì chứ? Đâu phải lỗi của cô. Đã muộn thế này rồi. Anh có thể đưa tôi về nhà không? Đã về nhà an toàn rồi. Lão Lý, cảm ơn anh đã đưa tôi về. Giữa bạn bè thì cần gì khách sáo. May mà tôi không uống rượu đấy, nếu không thì tôi cũng không thể nào làm tài xế cho cô được. Tôi đi trước đây. Đã đến tận cửa nhà rồi, không vào nhà ngồi chơi một lát sao? Cũng không còn sớm nữa. Chúng ta hẹn hôm khác gặp lại nhé. Tạm biệt. Quả không hổ danh là đại minh tinh. Cái khổ nhục kế này của cô diễn còn hay hơn tôi nữa. Để tôi đến nhà cô thật sự đã tốn rất nhiều công sức. Đại minh tinh, căn biệt thự này của nhà cô trang trí không tồi chút nào. Nếu không có khổ nhục kế này, anh có thể vào sao? Rượu La Phi năm 82, tôi đặc biệt giữ lại cho anh đấy. Cô đâu phải không biết, tôi không uống rượu. Anh vẫn như ngày nào, không hút thuốc, không uống rượu. Không như tôi, khi tâm trạng không tốt là thích tự chuốc mình say. Không thể uống rượu như thế được. Tiểu Tô, nếu cô có chuyện gì phiền lòng, cô có thể nói với tôi. Tôi không tin. Trong lòng anh không có chỗ trống. Tiểu Yến đã qua đời rồi, Mộng Đình cũng đã lớn rồi. Chẳng lẽ anh không muốn? Tiểu Tô, cả đời này của tôi, hai người phụ nữ tôi cảm thấy có lỗi nhất chính là Tiểu Yến và Đình Đình. Tôi trở về là muốn bù đắp những thiếu sót đối với họ. Cô xứng đáng có được người tốt hơn. Tốt hơn sao? Đàn ông theo đuổi tôi thì không ít, nhưng họ đều là nhắm vào cái tên Tô Linh Ngọc này, và cả tiền của tôi nữa. Chỉ có anh chưa bao giờ xem tôi như một đại minh tinh để đối đãi. Tiểu Tô, cô uống rượu như thế này không say mới là lạ. Cô, đúng thật đấy, hình như đúng là hơi nhiều thật. Lão Lý, anh tỉnh rồi sao? Tối qua ngủ
Thế nào? Rất thoải mái. Cái ghế sofa này của cô mềm mại quá. Tiểu Tô, cũng không còn sớm nữa, tôi về trước đây. Gấp gáp gì chứ? Ăn sáng rồi hẵng đi. Tôi đã nấu cháo rồi, sắp xong rồi, không cần phiền phức đâu. Tôi không đói. Chúng ta đến rồi, phía trước chính là nhà của nữ thần Tô. Trời ơi, nơi đại minh tinh ở, quả nhiên là khác biệt. Sau này khi tôi có tiền, tôi cũng phải mua một căn biệt thự lớn như thế này, yên tâm đi. Đợi cô Tô ký hợp đồng phát trực tiếp với công ty chúng ta. Đến lúc đó, giá cổ phiếu sẽ tăng gấp đôi. Đến lúc đó, cô muốn mua gì thì mua. Tốt quá, nhỏ tiếng thôi, chúng ta đi thôi. Đến đây. Đình Đình đến rồi sao? Mau vào đi. Chúng tôi hôm nay đặc biệt đến để bàn chuyện hợp tác với ngài. Được, vậy các cô ngồi xuống trước đi, tôi đi rót nước cho các cô. Bố, sao bố lại ở đây? Bố, con thấy bố rồi. Ra đây đi. Bố chỉ là ăn sáng thôi mà. Có chuyện rồi nha. Bố ăn sáng, sao lại ăn ở nhà của nữ thần Tô thế? Tiểu Tô hôm qua uống say quá, cứ nhất quyết bắt bố đưa cô ấy về, đúng không? Đúng vậy. Rồi sau đó là ở đây, qua đêm luôn. Đúng là qua đêm rồi. Con gái, bố ngủ trên ghế sofa mà. Thôi được rồi, bố không cần giải thích nữa. Con không phản đối bố yêu đương tuổi xế chiều, nhưng bố phải đối xử tốt với nữ thần Tô. Thật sự không như con nghĩ đâu. Con gái, Tiểu Tô hôm qua uống say quá, bố không thể nào bỏ mặc cô ấy một mình ở đây được. Đình Đình, bố cháu là một người quân tử chính trực. Tôi muốn giữ, cũng không giữ được đâu. Nữ thần Tô, ngài thì, nếu ngài vừa mất bố cháu. Cháu giơ hai tay, tán thành. Không phải, con gái. Con đến đây làm gì? Không phải là để bàn chuyện hợp tác sao? Sao cứ nói mãi về bố vậy? Chuyện hợp tác, có thể để sang một bên đã. Đình Đình, bố cháu, có thể cho tôi mượn thêm một ngày nữa không? Gì cơ? Đồ vô dụng. Bảo các người đi ký hợp đồng với Tô Linh Ngọc. Chuyện nhỏ, đơn giản như vậy cũng không làm được sao? Triệu tổng, vốn dĩ chỉ còn một chút nữa là thành công rồi. Lại là tên bảo vệ đáng ghét đó. Sau khi Tô Linh Ngọc gặp hắn, đã trực tiếp ký hợp đồng với Tinh Huy. Chúng tôi nói thế nào cũng vô ích, thêm tiền cũng không được. Bảo vệ, cậu nghĩ tôi dễ lừa đến vậy sao? Một tên bảo vệ lại có sức hấp dẫn hơn 800 triệu, cộng thêm biệt thự ven sông sao? Hoàn toàn là sự thật, Triệu tổng. Tên bảo vệ đáng ghét đó hình như là bố của Lý Mộng Đình. Đúng rồi. Còn Tô Linh Ngọc đó hình như có quan hệ không hề tầm thường với hắn. Cho dù cô ta đã ký hợp đồng với Tô Linh Ngọc thì làm được gì chứ? Triệu tổng, tôi có một cách có thể khiến Lý Mộng Đình không bao giờ ngóc đầu lên được nữa. Cách gì? Nói mau. Theo nguồn tin đáng tin cậy trước đây của tôi, khu nhà máy cũ ở phía nam thành phố sẽ được chuyển đổi thành trung tâm thương mại. Và dự án này luôn là việc Tinh Huy đang sắp xếp. Chỉ cần tuần sau chúng ta tham gia buổi đấu thầu, giành được quyền phát triển khu đất này, Lý Mộng Đình, cô ta sẽ thua thảm hại. Tốt, lần này tôi sẽ đích thân ra mặt. Tôi xem Lý Mộng Đình, cô ta lấy gì để đấu với tôi? Việc hợp tác với nữ thần Tô đã được chốt. Tiếp theo, chúng ta phải dốc toàn lực thúc đẩy dự án phát triển khu thương mại phía nam thành phố. Dự án này không chỉ là bước ngoặt của Tinh Huy, mà còn trở thành cột mốc mới của toàn bộ Giang Thành. Lý tổng, tập đoàn Hoành Vũ gần đây hình như cũng nhắm vào dự án này. Vốn của họ dồi dào hơn chúng ta, e rằng không cần sợ. Chúng ta vì dự án này đã chuẩn bị kỹ lưỡng, đã cố gắng hết sức. Phương án đã rất hoàn thiện rồi.
chúng ta tuyệt đối không được thua. Lý Tổng, thủ đoạn của Triệu Hoành rất nham hiểm. Chúng ta nhất định phải cẩn thận. Hắn cũng chỉ có chút bản lĩnh đó thôi. Hắn muốn chơi, tôi sẽ chơi tới cùng. Cô nói xem, cô mượn tôi cả ngày, lại còn mặc trang trọng như vậy, mà chỉ mời tôi ăn quán vỉa hè này thôi sao? Tôi nói cho anh biết nhé, ăn sơn hào hải vị nhiều rồi, vẫn là quán vỉa hè ngon nhất. Sao, không tin hả? Nào, anh nếm thử đi. Đúng thật, quán này làm ăn cũng khá đấy chứ. Lý tiên sinh, mọi việc đã được xử lý theo sự dặn dò của ngài rồi. Tôi biết rồi. Lần sau chúng ta khiêm tốn chút đi. Lão Lý, anh không lẽ thật sự là... Không sao, ăn cơm đi. Hội nghị đấu thầu. Vậy lát nữa tôi cứ như thế này. Đây không phải là Lý Tổng của Tinh Huy sao? Lâu rồi không gặp nha. Triệu Tổng, lâu rồi không gặp, ngài vẫn như trước, không hề thay đổi chút nào. Lý Tổng, tôi nghe nói Tinh Huy các cô gần đây chuỗi vốn đang gặp vấn đề, đang phải đi khắp nơi huy động vốn. Nếu Lý Tổng chịu, cầu xin tôi cũng sẽ cân nhắc giúp cô một tay. Đa tạ ý tốt của Triệu Tổng. Công ty chúng tôi đúng là có gặp một chút vấn đề về vốn, nhưng mà vẫn chưa đến mức phải nhìn sắc mặt người khác mà làm việc. Lý Tổng vẫn thích sĩ diện hão như vậy sao? Vậy tôi khuyên cô, bây giờ tốt nhất nên nhanh chóng rút lui, để lát nữa khỏi phải mất mặt. Rút lui là điều không thể. Đây là sự cạnh tranh công bằng. Tinh Huy chúng tôi tuyệt đối sẽ không lùi bước. Được thôi, vậy thì chúng ta hãy chờ xem. Các giám khảo của buổi đấu thầu lần này đã được thông báo hết rồi chứ? Triệu Tổng, ngài cứ yên tâm tuyệt đối đi. Tổng cộng có 6 giám khảo, 5 vị đã bị chúng ta mua chuộc rồi. Còn một người nữa thì sao? Triệu Tổng, vị còn lại là đại diện đặc biệt của tập đoàn Tài chính Ánh Dương. Người này chúng ta không liên lạc được, nhưng tập đoàn Tài chính Ánh Dương lại vừa mới tuyệt giao với Tinh Huy. Ông ta chắc chắn sẽ đứng về phía chúng ta. Tốt, rất tốt. Chào mừng quý vị khách quý đã đến tham dự. Tôi xin tuyên bố buổi đấu thầu dự án phát triển khu thương mại phía Nam thành phố chính thức bắt đầu. Lần này sẽ có trò hay để xem đây. Về phương án của Tinh Huy chúng tôi sảnh hội nghị đấu thầu lấy phát triển bền vững làm cốt lõi. Trong vòng 1 năm, giảm 50% tiêu thụ năng lượng, biến khu thương mại phía Nam thành phố thành cột mốc xanh mới của Giang Thành. Tốt. Tiếp theo, xin mời Triệu Hoành của tập đoàn Hoành Vũ lên phát biểu. Kính thưa quý vị, phương án của tập đoàn Hoành Vũ chúng tôi được phát triển bởi đội ngũ hàng đầu quốc tế, đồng thời liên kết với 2 tập đoàn lớn là Bất động sản Vạn Hào và Ngân Thuẫn Khoa học Kỹ thuật. Chúng tôi không chỉ có vốn, mà còn có hiệu suất cao hơn, có thể trong vòng 2 năm giúp Giang Thành trỗi dậy. Vẫn là phương án của Hoành Vũ, phù hợp hơn với xu hướng phát triển của Giang Thành. Đúng vậy, phát triển thương mại chính là cạnh tranh về hiệu suất. Lý Tổng, sao tôi lại có linh cảm chẳng lành? Không sao, đừng hoảng. Được rồi, sau đây tôi xin công bố kết quả bỏ phiếu. 3 phiếu ủng hộ tập đoàn Hoành Vũ,
2 phiếu trắng. Sao lại như vậy? Lý tổng chỉ là một cô gái nhỏ, vẫn còn quá trẻ. Một công ty nhỏ, lấy gì để so sánh với quy mô của Hoành Vũ? Khoan đã, vẫn còn một giám khảo chưa có mặt. Cuộc bỏ phiếu vừa rồi không có hiệu lực. Đúng rồi, vẫn còn một vị giám khảo khách mời. Ông ấy là cố vấn trưởng lý của trụ sở chính tập đoàn tài chính Ánh Dương. Ông ấy đã đến hiện trường chưa? Xin lỗi quý vị, tôi đến muộn. Tôi không có mặt ở đây, các người liền bắt nạt con gái tôi sao? Tốt lắm, bây giờ chúng ta sẽ đánh giá lại các phương án đấu thầu. Một khi phát hiện đấu thầu vi phạm quy định, hãy tin tôi, tập đoàn tài chính Ánh Dương nhất định sẽ khiến hắn khuynh ra bại sản. Sau đây tôi xin công bố lại kết quả bỏ phiếu. Công ty Tinh Huy giành được sự ủng hộ tuyệt đối. Chúc mừng Tinh Huy đã trúng thầu. Tốt quá, chúng ta thành công rồi. Không thể nào. Chuyện này là sao? Kính thưa quý vị, tôi xin thông báo với mọi người một việc nữa. Ánh Dương sẽ liên kết với Tinh Huy để phát triển dự án ở phía nam thành phố, do Ánh Dương đầu tư vốn. Lý Mộng Đình toàn quyền chủ trì. Bố, rốt cuộc chuyện này là sao? Đến nước này rồi, bố sẽ không giấu con nữa. Bố chính là người sáng lập tập đoàn tài chính Ánh Dương. Đây chính là thành quả 20 năm phấn đấu của bố ở nước ngoài. Thế nào, bố con giỏi giang chứ? Sao bố không nói sớm cho con biết chứ? Ông ấy là người giàu nhất thế giới, Lý tiên sinh. Tiêu rồi. Lần này thì tiêu đời rồi. Bố, không ngờ bố lại có bản lĩnh lớn đến vậy. Đó là vì con cứ luôn coi thường bố con đấy. Bố vẫn rất có năng lực đấy nhé. Sau này, con hãy tiếp quản công việc của bố, quản lý tập đoàn tài chính Ánh Dương. Vậy còn bố? Bố sao? Bố sẽ tiếp tục làm bảo vệ ở công ty. Hôm đó bố gặp một nhân viên giao hàng biết võ thuật. Bố đã học được vài chiêu. Lão Lý, Đình Đình, đi thôi. Tôi dẫn hai người đến một nơi thú vị. Đi thôi.